Progesterone siro trị ho. Siro trị ho có đờm progesterone ho là một phản xạ có lợi cho cơ thể để tống xuất đờm nhớt, vi trùng ra bên ngoài, giúp đường thở được thông thoáng, bảo vệ đường hô hấp khi khí quản bị kích thích hay viêm. Tuy nhiên, nếu ho kéo dài ở trẻ em xảy ra trong nhiều ngày thì đây có thể là triệu chứng cảnh báo nhiều bệnh lý ở đường hô hấp. Ho kéo dài ảnh hưởng nhiều đến chất lượng cuộc sống của trẻ, làm trẻ ngủ không yên, thức giấc về đêm, ăn không ngon, stress, cảm thấy lo lắng, buồn rầu, học tập giảm sút. Progesterone là sản phẩm giúp hỗ trợ làm giảm ho, tiêu đờm nhanh chóng và hiệu quả dành riêng cho bé từ 2 đến 12 tuổi, với hai thành phần chính mật ong Manuka và lá cây thường xuân. Siro Progesterone mang lại hiệu quả đã chứng minh bởi hàng triệu khách hàng trên thế giới. Thành phần của siro trị ho có đờm Progesterone cấp mới liều 5ml chứa mật ong Manuka, Active Manuka 15+, 325mg, Honey 1,625g, Hedera Helix, IV, chiết xuất EQV, khô lấy 90mg, cỏ xạ hương, tham, chiết xuất EQV, hoa khô và lá 80mg và 5ml của mỗi thành phần vi lượng đồng căn sau, antimonium tartari cụm 5C, phosphorus 6C, pulsatilla 3C và thiết metallic cụm 5C, có chứa đường, mật ong tự nhiên. Công dụng của siro trị ho có đờm progesterone giúp làm giãn cơ trơn phế quản, long đờm, mát niêm mạc, họng giảm ngứa rát và đau họng, làm dịu các cơn ho của bé. Tiêu đờm giúp vòm họng của bé khỏe hơn, dễ chịu hơn, ngăn ngừa sự tấn công của các yếu tố xấu như vi khuẩn. Bụi bẩn cho bé luôn khỏe mạnh, giảm đau, thông mũi và dịu cơn ho. Không có chất bảo quản, nhân tạo màu sắc hay mùi vị, nhân tạo an toàn, không gây dị ứng, không tác dụng phụ, hương vị thơm ngon. Dễ uống vì trong thành phần của siro trị ho đờm progesterone chứa nhiều thành phần quý, đặc biệt là có chứa mật ong Manuka, một thành phần cực kỳ quý hiếm để điều trị ho cực kỳ hiệu quả. Mật ong Manuka là gì? Mật ong Manuka là siêu thực phẩm đắt đỏ trên thế giới. Loại mật ong này thuộc dạng khan hiếm, chỉ có ở đất nước New Zealand và một phần nhỏ của đất nước Úc. Loài ong nơi đây chuyên đi hút mật hoa Manuka và tạo ra dòng mật đặc sánh, giàu hàm lượng dinh dưỡng và có tính kháng khuẩn cực cao là mật ong Manuka. Tên gọi mật ong Manuka còn xa lạ với nhiều người Việt Nam, nhưng đây là sản phẩm đang rất hot trên thế giới. Loại siêu mật ong này được thần thánh như vậy là do những công dụng tuyệt vời của mật ong đối với sức khỏe của con người, đặc biệt khả năng chữa bệnh, tiêu diệt các vi khuẩn độc hại, phòng ngừa được các căn bệnh ung thư hiệu quả. Với những đặc tính nổi bật như vậy, chắc chắn mật ong Manuka trị ho được hiệu quả cho cả người lớn và trẻ nhỏ trên 1 tuổi. Những thành phần có chiết xuất từ mật ong Manuka chính là hỗ trợ điều trị triệu chứng viêm họng. Tác dụng này mang lại hiệu quả tốt qua việc loại bỏ hoàn toàn mọi vi khuẩn có thể gây viêm nhiễm khoang họng. Hiện tượng này thường xảy ra ở những bệnh nhân đã trải qua quá trình hóa trị hoặc xạ trị. Hơn nữa, đặc tính của loại nguyên liệu này còn bảo vệ khoang họng tránh khỏi dấu hiệu viêm nhiễm sưng tấy do vi khuẩn xâm nhập từ bên ngoài gây nên. Hiện nay nhiều nhà sản xuất cũng đã điều chế nên những loại thuốc siro trị ho có chứa thành phần chính là mật ong, mang lại hiệu quả rõ rệt. Công dụng từng thành phần siro ho có đờm progesterone. Mật ong Manuka. Mật ong Manuka chỉ được sản xuất tại New Zealand từ mật hoa của cây Manuka. Đây là loại mật ong hảo hạng với tính kháng khuẩn cao và lợi ích vượt trội so với mật ong thông thường. Tinh chất từ lá cây thường xuân. Trong lá thường xuân có chứa glycoside. Đây là hoạt chất giúp làm giãn cơ trơn phế quản, long đờm, mát niêm mạc, họng, giảm đau, thông mũi và dịu cơn ho. Hướng dẫn sử dụng trẻ từ 2 đến 12 tuổi. 5ml sạc lần, mỗi lần dùng cách nhau 4 giờ. Ngày dùng không quá 6 lần, không dùng quá 1 tuần. Sau khi dùng 1 tuần nếu không đỡ nên tham khảo ý kiến bác sĩ. Mở nắp sử dụng trong 3 tháng. Đến với Hệ Sa Việt Nam, khách hàng sẽ hoàn toàn được yên tâm. Các sản phẩm chất lượng 100%. Bởi chúng tôi là đơn vị nhập khẩu phân phối hàng Úc chất lượng hàng đầu Việt Nam, mọi sản phẩm của chúng tôi đều được nhập khẩu trực tiếp từ nhà máy tại Úc. Chính vì thế không chỉ đảm bảo chất lượng mà còn đưa đến tay người tiêu dùng với mức chi phí thấp nhất. Hệ Sa Việt Nam không đơn giản là thấu hiểu mẹ mà hơn cả đó là sự đồng hành. Nhấp vào phần mô tả để xem thông tin chi tiết. Chúc các bạn mạnh khỏe và thịnh vượng. Xin chào và hẹn gặp lại.